Cause you had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at a smile and you go for a ride. Xin chào các bạn và chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của Ki. Hôm nay chúng ta sẽ cùng học tiếng Anh qua một ca khúc rất lâu rồi nhưng đến bây giờ với Ki vẫn còn rất là hay, ca khúc Bad Day của Daniel Powder nhé. Và Ki hy vọng rằng qua video này sẽ có rất nhiều các anh chị và các bạn, những người thuộc thế hệ 7X, 8X, 9X sẽ một lần nữa được sống lại những cái kỷ niệm, những cảm xúc tuổi trẻ của mình qua cái ca khúc mà mỗi lần chỉ cần nghe đoạn piano dạo đầu thôi là đã thấy rạo rực rồi ha. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau hát ở giọng Ray trưởng nhé. Đừng quên like cũng như comment chia sẻ với Ki những cảm nhận và share video này cho nhiều bạn bè của mình cùng biết và cùng vào học nhé. Còn bây giờ thì Ki sẽ hát các bạn nghe trang đầu tiên này. Where is the moment we needed the most? You kick up the leaves and the magic is lost. Where's the moment we needed the most? Đâu rồi cái khoảnh khắc mà chúng ta đã coi nó là quan trọng nhất? Đâu rồi khoảnh khắc quan trọng nhất, có ý nghĩa nhất với chúng ta? You kick up the leaves and the magic is lost. Bạn đá vào những chiếc lá và rồi phép màu như tan biến mất. Ở đây chúng ta có những cái nối âm này. Where is needed. Chỗ này các bạn lưu ý nhé. Nếu đọc đầy đủ thì sẽ phải là needed với cả âm t ở cuối nữa, nhưng khi chúng ta hát thì mình có thể bỏ cái âm t đấy đi và mình hát là needed the most. Vậy thôi, nối này, kick up leaves and magic is lost. Và lưu ý bật âm t ở cả từ most và lost ở đây. Cũng như các bạn sẽ thấy là bốn dòng này thì đều có chữ the, mình lưu ý đặt lưỡi ra nhé. The moment, the most, the leaves và the magic. Good job. Nào bây giờ chúng ta sẽ cùng hát rất chậm đã nhé. 2, 3. Where is the moment we needed the most? You kick up the leaves and the magic is lost. Nhanh hơn nào. 2, 3. Where is the moment we needed the most? You kick up the leaves and the magic is lost. Nice. Trang tiếp theo này. Phần này sẽ xuống hơi thấp ở chữ gone away này. Cố gắng ha. They tell me your blue skies faded gray. They tell me your passion's gone away. And I don't need no care in arms. They tell me your blue skies faded gray. Họ nói với tôi rằng bầu trời trong xanh của bạn đang dần dần trở nên u ám hơn. Có nghĩa là đã qua rồi những ngày tháng trong xanh, những ngày tháng tươi đẹp, đã chuyển dần sang những khó khăn, những thử thách, những u ám đây. They tell me your passion's gone away. Họ nói với tôi rằng đam mê của bạn cũng như tan biến rồi. And I don't need no carrying on. Và tôi chẳng cần phải quan tâm thêm nữa, lo lắng thêm nữa. Ok, chúng ta có skies. Lưu ý số nhiều nhá, skies. Faded gray. Cụm này có lẽ cũng gặp trong nhiều bài hát ạ ha. Faded gray. Các bạn có thể đọc là faded gray hoặc là faded gray giống như kia ha. Passions. Gone away. And die. Và carrying on. Ok. Mình có thể hát là carrying thì sẽ nối với âm ừ. Còn mình hát là carrying thì mình nối với âm ừ, thành là carrying on. Ok. Chúng ta hát nào. 2, 3. They tell me your blue skies faded gray. They tell me your passion's gone away. And I don't need no.
no caring on. Tăng tốc nào. Hai ba. They tell me your blue skies faded gray. They tell me your passion's gone away. And I don't need no caring on. Good. Và nhạc tương tự giống như hai trang chúng ta vừa học cho phần tiếp theo, cho hai trang tiếp theo. Ký hát một mạch hai trang các bạn dễ hình dung nha. You stand in the light just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. You tell me your life's been way offline. You're falling to pieces every time. And I don't need no caring on. Đó, nhạc giống hệt đúng không nào? Bây giờ thì chúng ta cũng tách ra và học từng trang một. You stand in the line just to hit a new low. Bạn đứng ở đó, ở cái vạch kẻ, sẵn sàng just to hit a new low. Chỉ như là chuẩn bị cho một cái sự thất bại mới. Low là thấp, đúng không nào? Hit a new low, mình hiểu giống như là lại chạm xuống một cái điểm thấp nữa. Nghĩa là lại bị thất bại, lại bị đánh gục ha. You're faking a smile with the coffee to go. Bạn giả tạo một nụ cười, hay mình có thể dịch là bạn cố gượng cười với ly cà phê mang đi. Yeah. Ok, mình nối âm này. Stand in, hit a. Lưu ý từ hit này với âm y ngắn thôi nhá. Hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. Chỗ này mình có thể hát là to go hoặc là to go hoặc là to go. Coffee to go. Ok, good. Nào chúng ta cùng hát. Có thể hát nhanh luôn được không? Vì nhạc cũng giống trang 1 thôi mà. Ok, thôi chúng ta cứ hát chậm đã ha. Hai ba. You stand in the line just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. Easy, nhanh hơn. Hai ba. You stand in the light just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. Done. Trang tiếp theo này, cứ hát lại một lần để các bạn hình dung được ha. You tell me your life's been way offline. You're falling to pieces every time. And I don't need no caring on. You tell me your life's been way offline. Bạn nói với tôi rằng cuộc đời của bạn giống như đang bị trệch hướng lắm rồi. You're falling to pieces every time. Và lần nào cũng vậy, bạn như muốn vỡ vụn thành nhiều mảnh. And I don't need no caring on. Và tôi chẳng cần phải quan tâm thêm nữa, lo lắng thêm nữa đâu. Cái cụm mà carrying on ấy, nó giống như là tiếp tục đúng không ạ? Tiếp tục, tiếp diễn. Thì mình có thể dịch như vậy. Mình có thể dịch là bạn không cần phải quan tâm đến tôi thêm đâu nữa ha. Ok, mình có này. Lives offline. Chúng ta lưu ý nhá, cái âm n, cái quên mất ở trang trước khi chưa nhắc các bạn. Cái âm n này là chúng ta hay quên lắm nhá. Line. Ở đây cũng vậy, mình có offline. You're falling to pieces every time. Chỗ này mình sẽ nối với âm z. Các bạn nhớ là phải đọc đúng cái âm cuối thì mình nối nó mới chính xác được ha. Mình đọc là pieces. So, mình sẽ nối sang thành là pieces every time. And I don't need no caring on. Câu này giống trang trước rồi. Nào, chúng ta hát nhé. Hai, ba. You tell me your life's been way offline. You're falling to pieces every time. And I don't need no caring on. All faster.
You tell me your life's been way offline. You're falling to pieces every time, and I don't need no caring on. Excellent. Và sau đó thì qua đoạn điệp khúc đây, Kỳ cũng sẽ hát luôn hai trang điệp khúc cho các bạn dễ hình dung nhé. Because you had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at a smile and you go for a ride. Rồi, cái dịch ha. Because you had a bad day, bởi vì bạn đã có một ngày tồi tệ. You're taking one down. Bạn cố gắng để mà đánh gục nó. You sing a sad song just to turn it around. Bạn hát một bài hát buồn với cái cố gắng là để có thể xoay chuyển được tình thế. À, chúng ta có nối âm này. Because you, mình sẽ nối sang với âm r. Mình sẽ đọc dày dặn sang thành là because you, because you, because you had a bad day. You're taking one down. Chỗ này tại sao mà chúng ta không nối? Lần trước không biết là Kim dạy bài gì, có bạn hỏi là tại sao the one ấy lại không đọc thành là the one. Tại vì one này này các bạn, nhìn hình thức thì nó là bắt đầu bằng nguyên âm, đúng không ạ? Ngày xưa các cô hay bảo là uể oải đó, nhưng không phải, mà chúng ta sẽ phải nói về câu chuyện nguyên âm hay phụ âm thì là câu chuyện về mặt ngữ âm, tức là cái phiên âm của nó ra ấy, chứ không phải là nhìn mặt hình thức như này đâu. Thế nên là từ one này nó bắt đầu bằng âm w, w, chữ W ấy các bạn, w, nó là một phụ âm. Thế nên mình không có nối nha. Mình hát bình thường là taking one down. You sing a sad song just to turn it around. Vậy hai nối âm ở đây, turn it around, turn it around, turn it around. Đắn. Cũng turn something around giống như là xoay cái gì đó, đúng không ạ? Mình đang đi đường xong mình xoay á, yeah. Mình nói turn around, xoay lại. Rồi, chúng ta hát nhé. Because you had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. Hay ơi là hay á. Một lần nữa nhanh hơn. Because you had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. Và cái around này thì ở cuối rồi, ở cuối câu, cuối đoạn rồi, chúng ta có thể bật thêm cái âm th ở cuối ra nghe cho nó sang chắn ha. Turn it around. Rồi, trang tiếp theo này, nhạc tương tự như vậy thôi. Khi dịch nhá. You say you don't know. Bạn nói rằng bạn chẳng biết nữa. You tell me don't lie. Bạn nói với tôi rằng đừng lừa dối bạn. You work at a smile and you go for a ride. Work at a smile giống như kiểu, cũng giống cái đoạn mà faking a smile, cố gắng để tạo ra một nụ cười. And you go for a ride. Và rồi bạn ra ngoài để đạp xe ha, ride một cái cuộc đi ha. Ok, chúng ta xem có gì nào. You say you don't know. Lưu ý nhé, don't với âm o, don't know. You tell me don't lie. Ô, đoạn này nhiều don't lắm, thế nên đừng đọc là don't. Chú voi con ở bàn don't, nope, nope, nope. Mình đọc là don't, don't. Yeah. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at the smile. Chỗ này rất là nhiều nối âm này. Ui, ha. Chúng ta xem nhá. Work at a smile. Work at a smile, lend you, go for a ride. Đó, mình hát nhanh nó tự khắc nó nối với nhau thôi. Rồi, chúng ta thử này, hát rất chậm đã. Hai ba. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at a smile and you go for a ride. Nhanh hơn. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at a smile and you go for a ride. Cũng tương tự như từ around, thì chỗ này chúng ta cố gắng bật cái âm ở cuối từ ride ra. Rồi, nào chúng ta thử làm lại hai trang điệp khúc vừa rồi nhá, xem mình có thể nối được vào nhau không, một cách trôi chảy không.
Cause you had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at a smile and you go for a ride. Nào bây giờ thì phần tiếp theo của điệp khúc này, thì hát các bạn nghe ha. You had a bad day, the karma don't lie. You're coming back down and you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day. You had a bad day. Bạn đã có một ngày tồi tệ. The camera don't lie. Camera kia không hề nói dối đâu. You're coming back down and you really don't mind. Bạn quay trở về và bạn thực sự chẳng còn bận tâm gì cả. You had a bad day, you had a bad day. Bạn đã có một ngày tồi tệ, một ngày tồi tệ rồi. Ok, chúng ta nói này. Had a bad day, the camera don't lie. Chỗ này thì chắc chắn là cái ngữ pháp thì phải đúng, phải là doesn't rồi đúng không nào? Nhưng mà hát thì nốt nhạc đó, âm nhạc thường vậy ha. Sau mình các giả dùng là don't nhá. You're coming back down and you really don't mind. Âm cuối này, might. You had a và you had a. Rồi, chúng ta hát nhé, nhạc thì cũng tương tự thôi. Hai và you had a bad day, the camera don't lie. You're coming back down and you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day. Nice, một lần nữa, nhanh hơn. You had a bad day, the camera don't lie. You're coming back down and you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day. Okay. Và sau phần này thì chúng ta sẽ có một cái đoạn chuyển nhỏ nhỏ để lại trở lại hát điệp khúc tiếp nhá. Khi hát các bạn nghe này. Well, you need a blue sky holiday. The point is they laugh and what you say. And I don't need no caring on. Will you need a blue sky holiday? Có lẽ bạn sẽ cần một kỳ nghỉ với bầu trời trong xanh nhỉ? The point is they laugh at what you say. Vấn đề là ở chỗ họ cười nhạo vào những gì mà bạn nói. And I don't need no caring on. Và tôi thì chẳng cần phải quan tâm, lo lắng thêm nữa. Ở đây chúng ta có một cụm rất là hay. Đấy là a blue sky holiday. Các bạn thấy không ạ? Có gạch nối ở giữa để biến thành tính từ ạ. Blue sky holiday. A blue sky holiday. Đây giống như kỳ nghỉ sắp tới của chúng ta, 30 tháng 4, 1 tháng 5 đây. Chúng ta sẽ có một cái blue sky holiday. Nhưng các bạn nhớ là quan trọng nhất là stay safe nhá, phải an toàn nhá. Tiếp nè, nối âm. Will you need a, point is. Chỗ này thì âm t ở giữa này có thể được nuốt đi, mình có thể nối sang thành là the point is với âm n nhá. The point is, laugh at, nhìn hình thức thì không thấy có gì đúng không ạ? Nhưng mà thực ra nó là âm f. Mình nối sang thành là laugh at, what you say, and die, và carrying on. Rồi, chúng ta cùng hát nhé. Chậm đã này. Will you need a blue sky holiday? The point is they laugh at what you say. And I don't need no carrying on. Okay, nhanh hơn nào. Well, you need a blue sky holiday. The point is they laugh at what you say. And I don't need no caring on. Đó. Và sau đó thì lại trở lại hát tiếp khúc thêm một hai lần gì đó. Trước khi kết bài thì sẽ còn một phần xíu xíu nữa đổi tông nha các bạn. Chúng ta sẽ cùng xem nó như thế nào nhé. Đây chính là phần lên tông mà Ki vừa mới đề cập. Và Ki để trong cả một trang cho các bạn dễ theo dõi nhé. Phần này nó hơi tricky một chút, các bạn cố gắng ha. Ki hát cho các bạn nghe này.
Sometimes the system goes on the blink and the whole thing turns out wrong. You might not make it back and you know that you could be well all that strong. And I'm not wrong. Sau đó thì lại quay trở lại trang 1. Where is the moment we need it the most? Đó là như vậy. Cái gì khác? Sometimes the system goes on the blink. Đôi khi hệ thống thì nó cũng có thể có những cái sự sai sót, chập mạch ha. Chúng ta cũng on the blink, go on the blink, có nghĩa là bị lỗi đó. And the whole thing turns out wrong. Hệ thống mà lỗi thì tất cả mọi thứ trở nên bị xáo trộn, lộn tung phèo hết cả ha. You might not make it back and you know that you could be well, that strong. Bạn có thể sẽ không biến cho mọi chuyện trở về như cũ được đâu. And you know, và bạn biết rằng bạn có thể sẽ vẫn ổn. That strong. Và điều đấy thì rất là mạnh mẽ đấy. And I'm not wrong. Và tôi không sai về bạn. Có nghĩa là rồi thì chúng ta cũng sẽ vượt qua tất cả những bad days này, những ngày tăm tối, kiểu blue sky faded gray này, những ngày mà bầu trời trong xanh trở nên u ám này ha. Mọi chuyện rồi cũng sẽ tốt đẹp thôi. Sometimes the system goes on, nói goes on the blink. Đấy. And the whole thing turns out, nói turns out wrong. You might not make it back and you. Chỗ này có thể mình không nói vì nó sẽ ngắt theo cái phần lời hát ạ. And you know that you could be well that strong and I'm not wrong. Rồi, chúng ta cùng hát nha. Nốt trang này là xong rồi đấy. Hai bắt. Sometimes the system goes on the blink and the whole thing turns out wrong. You might not make it back and you know that you could be well all that strong. And I'm not wrong. Easy. Dễ hơn đúng không nào? Với Ki thì mọi bài hát đều có thể gọi là singable, hát được hết. Một lần nữa nhanh hơn nào. Hai ba. Sometimes the system goes on a blink and the whole thing turns out wrong. You might not make it back and you know that you could be well all that strong. And I'm not wrong. Excellent. Vậy là đã xong rồi. Chúng ta đã cùng nhau học xong một ca khúc rất hay. Có thể hơi khó một chút xíu vì bản gốc á, thì anh ấy hát khá là nhanh đấy. Hy vọng rằng thời gian tới Ki sẽ có thời gian và sức khỏe để có thể làm một bản cover cho ca khúc này, để giúp các bạn có thể tiện một lần hát cả bài từ đầu đến cuối. Còn hôm nay thì Ki sẽ, bây giờ thì Ki sẽ tạm dừng video tại đây và sẽ không hát một lần từ đầu tới cuối cho các bạn nữa nhé. Hy vọng rằng các anh chị và các bạn đã có một buổi học thú vị cùng với Ki, được sống lại những kỷ niệm thời trẻ của mình, và quan trọng nhất là cuối cùng đã có thể hát được một bài hát yêu thích ha. I'm Talky, thanks for watching and see you guys next time. Bye!